Sự trùng hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân khiến người ta phải thốt lên, định mệnh đã viên mãn, không? Trong vòng xoáy tin đồn của làng giải trí, luôn có một vài cặp cái tên có thể gây rắc rối chỉ cần nhắc đến. Cặp đôi vàng Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân trong Chuyện Sở Kiều, nay lại bị cư dân mạng lùng sục vì hàng loạt sự trùng hợp đáng kinh ngạc. Từ cùng một địa điểm quay phim cho đến tiếng vang tinh tế trong copywriting của Weibo, đến sự đồng bộ vô tình trong cuộc sống, đó là sự sắp đặt cẩn thận của số phận hay sự nỗ lực có chủ ý của cả đội. Trong trò chơi trinh thám quốc dân này, chúng ta không khỏi đặt câu hỏi, khi sự trùng hợp xảy ra thường xuyên đến mức khó tin, liệu sự thật có còn xa vời? Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau khám phá lớp sương mù này và xem ẩn sau cặp đôi CP trùng hợp này ẩn chứa câu chuyện gì. Một bài đăng trên Weibo từ studio của Triệu Lệ Dĩnh vô tình gây sóng mạng. Địa điểm chụp được lựa chọn cẩn thận trùng với địa điểm quay tạp chí mới nhất của Lâm Canh Tân. Ngay cả những điểm trên tường cũng giống nhau đến kinh ngạc. Đây không phải là định mệnh, nó chỉ đơn giản là một kịch bản. Cư dân mạng đã hóa thân thành Sherlock Holmes, so sánh từng bức ảnh, phân tích từng câu văn và không ngừng tìm kiếm mối liên hệ bí mật giữa hai người. Đây không chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên mà còn là suy đoán chung chung về mối quan hệ giữa hai người. Khi quá trình đào tiến triển, nhiều chi tiết hơn sẽ xuất hiện. Diêu Gong Wei Wei của Triệu Lệ Dĩnh trùng khớp với Lâm Canh Tân, các từ Duy Dong và Duran trong bài viết dường như đang kể những câu chuyện chưa biết. Điều thú vị hơn nữa là cả hai thậm chí còn có thể đồng bộ những thói quen nhỏ trong cuộc sống, như việc kết hợp trang phục sân bay một cách cẩn thận hay cách kiểm tra thú cưng độc đáo. Cư dân mạng, trong một thời gian, những lời kêu gọi Chao Ly, In và Lâm Canh Tân lại ở bên nhau, lan truyền khắp nơi, thậm chí không khí cũng tràn ngập sự ngọt ngào. Tuy nhiên, ngay khi mọi người đang đắm chìm trong ảo mộng ngọt ngào về CP trùng hợp ngẫu nhiên, thì những nghi ngờ bắt đầu xuất hiện. Một số người chỉ ra rằng những cái gọi là sự trùng hợp này có thể là sự cường điệu có chủ ý do đội của cả hai bên tạo ra nhằm thu hút sự chú ý. Suy cho cùng, trong thời đại mà giao thông là vua, bất kỳ chủ đề nào có thể thu hút sự chú ý đều là nguồn tài nguyên quý giá. Đối mặt với những nghi ngờ này, người hâm mộ đương nhiên không chịu thua kém và hết người này đến người khác phản bác, tin rằng tình yêu đích thực không cần phải nói bằng lời, và tình yêu đích thực có thể được nhìn thấy trong từng chi tiết. Hai bên đều nhất quyết bảo vệ quan điểm của mình và tranh cãi không ngừng khiến toàn bộ sự việc càng trở nên khó hiểu hơn. Trong cuộc khủng hoảng, sự trùng hợp này, chúng ta phải đối mặt với hệ sinh thái phức tạp của ngành giải trí. Mỗi bước đi của người nổi tiếng đều có thể được phóng đại vô hạn và trở thành tâm điểm chú ý của công chúng. Để duy trì sự nổi tiếng, nhiều người nổi tiếng và nhóm sẽ chọn cách tạo ra các chủ đề và scandal cường điệu để thu hút sự chú ý. Tuy nhiên, đằng sau những thành tựu tưởng chừng như hào nhoáng đó thường ẩn chứa những nỗ lực, hy sinh không hề hay biết. Sự trùng hợp giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân là biểu hiện của tình yêu đích thực hay bị thúc đẩy bởi lợi ích? Có lẽ chỉ có họ mới biết câu trả lời. Với tư cách là người xem và người hâm mộ, có lẽ chúng ta nên nhìn nhận những sự trùng hợp này trong làng giải trí một cách hợp lý hơn. Suy cho cùng, dù là tình yêu đích thực hay sự cường điệu thì cuối cùng nó cũng sẽ không thể trụ vững trước thử thách của thời gian và công việc. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân là những diễn viên xuất sắc và tác phẩm của họ là điều chúng ta nên chú ý nhất. Cho dù đó là đối tác ngầm trong The Legend of Chu Cheo hay những tác phẩm mới có thể có trong tương lai, chúng ta nên ủng hộ và động viên họ nhiều hơn. Suy cho cùng, trong ngành giải trí đầy biến động này, những diễn viên có thể giữ vững nguyện vọng ban đầu và tiếp tục tạo ra những tác phẩm chất lượng cao mới là điều chúng ta nên trân trọng nhất. Khi những sự trùng hợp ngẫu nhiên trong ngành giải trí trở thành chủ đề bàn tán của chúng ta, sau bữa tối, chúng ta nên dừng lại và suy nghĩ về sự thật đằng sau chúng. Câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân có lẽ không bao giờ có câu trả lời rõ ràng.
Nhưng dù thế nào đi chăng nữa, chúng ta nên duy trì một trái tim lý trí và ấm áp, trân trọng công việc của họ và ủng hộ ước mơ của họ. Suy cho cùng, trong thế giới đầy rẫy những điều chưa biết này, việc được gặp gỡ những người và những điều khiến bạn phấn khích tự thân đã là một điều hiếm có. Ngành công nghiệp giải trí lại một lần nữa dậy sóng. Một bức ảnh đường phố do ngôi sao nổi tiếng Lâm Canh Tân chụp đã làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi trên mạng xã hội. Nam diễn viên nổi tiếng với vẻ đẹp trai gần đây đã thu hút sự chú ý của nhiều cư dân mạng với chi tiết trang phục khi xuất hiện trên đường phố và họ bắt đầu tranh luận sôi nổi. Lâm Canh Tân mặc một chiếc áo phông đơn giản và giản dị với quần jean, có lẽ là trang phục bình thường hàng ngày. Tuy nhiên, những người hâm mộ tinh ý đã phát hiện ra một chi tiết vô cùng bắt mắt: mặt dây chuyền hình con thỏ màu vàng dễ thương được ghim trên áo phông của anh ấy. Món đồ trang sức tưởng chừng bình thường này khiến nhiều người nhớ đến người bạn thân trong ngành của anh, nữ diễn viên nổi tiếng không kém Triệu Lệ Dĩnh. Như chúng ta đã biết, thỏ là cung hoàng đạo của Triệu Lệ Dĩnh và là một trong những con vật yêu thích của cô. Liệu Lâm Canh Tân cô động cơ thầm kín cho hành động này? Đó chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên hay có bí ẩn nào đó ẩn giấu? Câu hỏi này ngay lập tức khơi dậy sự tò mò của cư dân mạng. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là Lâm Canh Tân còn đeo một chiếc đồng hồ đặc biệt trên cổ tay. Chiếc đồng hồ này không phải là một chiếc đồng hồ thông thường mà là phiên bản giới hạn được một thương hiệu nổi tiếng ra mắt nhằm kỷ niệm ngày của cha, với dòng chữ Daddy được in nổi bật trên mặt số. Chi tiết này một lần nữa làm dấy lên suy đoán của cư dân mạng. Mặc dù Lâm Canh Tân vẫn chưa lên chức bố, nhưng việc anh lựa chọn đeo một chiếc đồng hồ ý nghĩa như vậy liệu có hàm chứa những kỳ vọng nào đó về cuộc sống tương lai của anh không? Khi bức ảnh đường phố này lan truyền nhanh chóng trên Internet, cuộc thảo luận của cư dân mạng không ngừng gia tăng. Một số người cho rằng đây chỉ là sở thích ăn mặc của cá nhân Lâm Canh Tân và không nên giải thích quá mức. Những người khác nhấn mạnh rằng những chi tiết này có ý nghĩa sâu sắc và có thể liên quan đến mối quan hệ của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Trên thực tế, scandal giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã có từ lâu. Cả hai từng vào vai cặp đôi đẹp đôi trong phim cổ trang Phoenix Prisoner. Sự hiểu biết ngầm về kỹ năng diễn xuất cùng những cảnh quay giàu cảm xúc trong phim khiến nhiều khán giả đặt kỳ vọng lớn vào cặp đôi màn ảnh này. Sau khi bộ phim hoàn thành, màn tương tác thân mật giữa hai người trong bữa tiệc mừng đã khơi dậy trí tưởng tượng của người hâm mộ. Tuy nhiên, đúng lúc dư luận đang dậy sóng, Triệu Lệ Dĩnh liên tục làm rõ, nhấn mạnh cả hai chỉ là bạn bè bình thường. Cô thậm chí còn đăng một bức ảnh ấm áp với con trai lên mạng xã hội cá nhân, dường như đang truyền tải những ưu tiên trong cuộc sống hiện tại của cô đến công chúng. Studio của Triệu Lệ Dĩnh cũng nhiều lần đưa ra tuyên bố khẳng định giữa hai nghệ sĩ không có mối quan hệ đặc biệt nào vượt quá tình bạn. Mặc dù vậy, việc lựa chọn trang phục lần này của Lâm Canh Tân vẫn gây ra một đợt đồn đoán mới. Phải chăng mặt dây chuyền hình con thỏ liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh và chiếc đồng hồ ám chỉ danh tính của cha anh có nghĩa là ông đang truyền tải một thông tin nào đó theo một cách đặc biệt? Vấn đề này đã gây ra các cuộc thảo luận rộng rãi trên Internet với nhiều suy đoán và cách giải thích khác nhau lần lượt xuất hiện. Điều thú vị là đây không phải là lần đầu tiên Lâm Canh Tân trưng bày những món đồ liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh trước công chúng. Trước đó, anh từng chia sẻ bức ảnh Polaroid của hai người lên mạng xã hội. Trong ảnh, hai người mỉm cười rạng rỡ và tương tác một cách tự nhiên như một đôi bạn thân. Những chi tiết này đều thử thách trí tưởng tượng và khả năng suy luận của cư dân mạng. Khi tình hình phát triển, cuộc thảo luận bắt nguồn từ một chiếc mặt dây chuyền hình con thỏ nhỏ, dần dần phát triển thành một cuộc thảo luận lớn về đời tư của những người nổi tiếng và sự chú ý của công chúng. Người ta bắt đầu nghĩ, trong thời đại thông tin phát triển cao như hiện nay, liệu mỗi chuyển động của một ngôi sao có nên bị diễn giải quá mức? Sự chú ý của công chúng đến đời sống riêng tư của người nổi tiếng có vượt quá giới hạn hợp lý?
Trong cuộc thảo luận được khơi dậy bởi những bức ảnh đường phố của Lâm Canh Tân, chúng ta không thể không nhìn lại những tương tác trong quá khứ giữa hai ngôi sao này. Cuộc hôn nhân của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh có thể bắt nguồn từ bộ phim truyền hình cổ trang The Phoenix Prisoner mà họ đóng chung. Trong bộ phim truyền hình được nhiều người xem này, các nhân vật do cả hai thủ vai đều có những cảm xúc phức tạp và sự tương tác của họ cả trong và ngoài màn ảnh đã trở thành tâm điểm thảo luận sôi nổi của khán giả. Trong buổi phát sóng Phoenix Prisoner, màn trình diễn ăn ý của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã giành được sự tán dương nhất trí từ khán giả. Những nhân vật họ tạo ra trong vở kịch đã ăn sâu vào lòng người, những chuyển biến cảm xúc tinh tế giữa hai người đã chạm đến trái tim của vô số người xem. Khi cốt truyện phát triển, nhiều khán giả bắt đầu mong chờ cặp đôi trên màn ảnh sẽ tỏa sáng. Ngoài đời thực, bữa tiệc ăn mừng sau khi bộ truyện hoàn thành đã đẩy sự mong đợi này lên đến đỉnh điểm. Tối hôm đó, nhiều bức ảnh của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh được lan truyền trên mạng. Sự tương tác thân thiết của họ khiến nhiều trái tim người hâm mộ đập nhanh hơn. Trong ảnh, họ hoặc đang nhìn nhau mỉm cười, hoặc đứng cạnh nhau, bầu không khí tự nhiên và thân mật khiến người ta phải mơ mộng. Tuy nhiên, ngay khi trí tưởng tượng của người hâm mộ đang chạy đua thì thực tế lại giáng một đòn mạnh vào họ. Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng đáp trả những tin đồn này. Cô đăng bức ảnh chụp cùng con trai lên mạng xã hội cá nhân kèm chú thích: "Tôi yêu công việc, yêu cuộc sống và không thích những điều vớ vẩn." Với những suy đoán không cần thiết, studio của Triệu Lệ Dĩnh cũng nhanh chóng đưa ra tuyên bố, nhấn mạnh mối quan hệ giữa hai nghệ sĩ chỉ là mối quan hệ công việc thuần túy và bạn bè bình thường. Loạt phản hồi này dường như đang dội một gáo nước lạnh vào những người hâm mộ đang tràn đầy kỳ vọng. Tuy nhiên, lời làm rõ chính thức này không dập tắt hoàn toàn những đồn đoán bên ngoài mà ngược lại còn làm tăng thêm sự bí ẩn của mối quan hệ này ở một mức độ nhất định. Sau đó, cả Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đều duy trì cuộc sống và làm việc tương đối khiêm tốn. Họ thỉnh thoảng gặp nhau ở nơi công cộng hoặc tương tác trên mạng xã hội, nhưng họ vẫn giữ khoảng cách tôn trọng. Trạng thái xa xôi này chỉ càng khơi dậy sự tò mò của công chúng. Quay trở lại hiện tại, những bức ảnh đường phố của Lâm Canh Tân chắc chắn đã tiếp thêm sức sống mới cho chủ đề này. Mặt dây chuyền hình con thỏ tưởng chừng bình thường đó lại trở nên có ý nghĩa vì có mối liên hệ với Triệu Lệ Dĩnh, và chiếc đồng hồ có in chữ Daddy, thậm chí còn giàu trí tưởng tượng hơn. Điều này có nghĩa là Lâm Canh Tân đang nghĩ về giai đoạn tiếp theo của cuộc đời mình. Có phải anh ấy đang truyền tải thông điệp đến một người cụ thể theo cách tinh tế này? Điều đáng chú ý là trong vụ việc này, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đều không đưa ra bất kỳ phản ứng nào trước những suy đoán mới này. Sự im lặng này đã làm tăng thêm sự tò mò của công chúng và tạo cơ hội lớn hơn cho sự suy đoán. Tuy nhiên, chúng ta cũng phải suy nghĩ xem có nên cho người nổi tiếng nhiều không gian riêng tư hơn hay không. Trong thời đại bùng nổ thông tin này, mọi chi tiết đều có thể được phóng đại và diễn giải vô hạn. Nhưng chúng ta có quyền soi mói đời tư của người khác không? Mọi động thái của người nổi tiếng có nên trở thành chủ đề bàn tán của công chúng? Cuộc thảo luận này được khơi dậy bởi một mặt dây chuyền hình con thỏ nhỏ phản ánh ở một mức độ nào đó thái độ của xã hội đương đại đối với quyền riêng tư của người nổi tiếng. Nó buộc chúng ta phải suy nghĩ về cách cân bằng giữa việc theo đuổi ngôi sao và tôn trọng quyền riêng tư của người khác. Trong cuộc thảo luận đang diễn ra này, chúng ta không thể không suy ngẫm xem liệu sự quan tâm của công chúng tới đời sống riêng tư của người nổi tiếng có vượt qua giới hạn hợp lý hay không. Là người của công chúng, người nổi tiếng chắc chắn sẽ nhận được nhiều sự chú ý hơn, nhưng họ cũng có quyền được bảo vệ quyền riêng tư của mình. Trường hợp của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh thực sự phản ánh một hiện tượng phổ biến trong ngành giải trí đương đại. Mọi động thái của một ngôi sao đều có thể bị hiểu quá mức. Một sự lựa chọn đơn giản về phụ kiện, việc vô tình chia sẻ cùng một khung hình hoặc thậm chí là hình ảnh phía sau bị mờ có thể gây náo động trên Internet.
Hiện tượng này một mặt phản ánh sự quan tâm của người hâm mộ dành cho thần tượng của mình, mặt khác cũng bộc lộ xu hướng tò mò quá mức của công chúng về đời tư của người nổi tiếng. Chúng ta nên nhận ra rằng những người nổi tiếng cũng là những người bình thường, họ cũng có quan hệ xã hội và cuộc sống riêng tư bình thường. Việc diễn giải quá mức mọi hành động của họ không chỉ có thể gây ra những rắc rối không đáng có cho các bên liên quan mà còn có thể tác động tiêu cực đến sự phát triển nghề nghiệp của họ. Vì vậy, khi chú ý đến tin tức của những người nổi tiếng, chúng ta cũng nên duy trì sự lý trí, kiềm chế và dành cho họ sự tôn trọng cũng như không gian riêng tư mà họ đáng được có. Đồng thời, sự việc này cũng khiến chúng tôi phải suy nghĩ về trách nhiệm đưa tin của giới truyền thông. Trong khi theo đuổi lượt nhấp chuột và sự chú ý, giới truyền thông cũng nên xem xét tính xác thực của báo cáo và tác động có thể có đối với các bên liên quan. Làm thế nào để cân bằng giữa việc thu hút độc giả và tôn trọng sự thật là câu hỏi mà mỗi người làm truyền thông nên nghiêm túc cân nhắc. Điều đáng ghi nhận là cả Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đều cư xử rất đúng mực trước những đồn đoán này. Họ không cố tình cường điệu hóa cũng như không phản ứng thái quá trước những tin đồn này. Cách xử lý này không chỉ thể hiện sự chuyên nghiệp của họ với tư cách là người của công chúng, mà còn là tấm gương tốt cho những người nổi tiếng khác. Nhìn về tương lai, chúng tôi kỳ vọng Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh sẽ tiếp tục tập trung vào sự nghiệp và mang đến cho khán giả nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa. Bất kể mối quan hệ của họ là gì, với tư cách là người xem, chúng ta nên chú ý nhiều hơn đến những màn trình diễn tuyệt vời của họ trên màn ảnh hơn là suy đoán quá mức về đời tư của họ. Cuối cùng, sự việc này cũng cho chúng ta cơ hội suy nghĩ, trong thời đại thông tin phát triển cao như hiện nay, chúng ta nên xử lý thế nào cho đúng đắn những câu chuyện phiếm về người nổi tiếng. Làm thế nào để tìm được sự cân bằng giữa việc thỏa mãn sự tò mò và tôn trọng quyền riêng tư của người khác? Những câu hỏi này đáng để mỗi người chúng ta suy ngẫm. Trong mọi trường hợp, tất cả chúng ta nên nhớ rằng những người nổi tiếng trước hết là nghệ sĩ và thứ hai là người của công chúng. Chúng ta hãy chú ý hơn đến tác phẩm của họ và dành cho họ sự tôn trọng và hiểu biết mà họ xứng đáng có được.